Bận rộn thi cử với chuyện nhà, hôm nay mới tiếp tục lên trái ác quỷ cho các bạn được đây. Hôm nay sẽ là trái bão tuyết này nhé. Nhìn cũng khá đơn giản, bắt đầu làm cùng mình nào. Easy. Đầu tiên là lớp đế kích thước 5x5. Lớp thứ hai cũng vậy, không cần lắp ở giữa nữa. Lớp thứ ba, lắp miệng màu trắng ở đây. Lớp thứ tư, vẫn 5x5, hai mắt màu trắng hai bên như này nhé. Hai mảnh màu xanh ở đây không cần nhé, do thiếu mảnh đơn nên mình lắp bằng mảnh đôi nên nó thừa ra thôi. Thông minh lắm, đúng là con trai của ta. Lớp thứ 6 giống lớp thứ 5, mảnh này cũng là thừa nhé. Lớp thứ 7 chỉ còn màu xanh thôi. Lớp thứ 8 rồi, lắp những mảnh tuyết màu trắng xen kẽ xung quanh như này nhé. Lớp trên cùng toàn màu trắng. Cái cuống cũng trắng như tuyết nữa là xong. Thế này là đủ rồi đấy, lượm lúa nào anh em. Đây chính là thành quả của chúng ta. Các bạn cho mấy điểm nào? Comment phía dưới nhé. Ok, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Thích video thì cho một tim và follow nhé.